Kỹ thuật trồng hoa vạn thọ nở đúng dịp Tết, có thể, nhưng vụ chính là vào dịp Tết Nguyên đán. Trước tiên, để chọn giống tốt có thể chọn hai giống chủ yếu là vạn thọ lùn và vạn thọ cao. Hoa vạn thọ lùn có thể trồng quanh năm, thích nghi rộng. Cây cao 40 đến 45 cm, thời gian từ khi gieo hạt đến lúc nở hoa hoàn toàn là 60 đến 65 ngày. Vạn thọ cao rất thích hợp trong Tết Nguyên đán, có thể trồng quanh năm, cây cao 65 đến 70 cm. Thời gian từ lúc gieo đến nở hoa hoàn toàn là 65 đến 70 ngày. Kỹ thuật trồng hoa vạn thọ và cách chăm sóc cho hoa nở đúng dịp Tết Nguyên đán là điều mà bất cứ nhà vườn nào cũng mong muốn. Bởi hoa vạn thọ là loại hoa rất được ưa chuộng, được trồng phổ biến ở Việt Nam có tác dụng xua đuổi côn trùng có hại, dùng lá để chữa bệnh nấc cụt, dùng để trang trí sân vườn, làm cây cảnh, phục vụ cúng, lễ và đặc biệt là để trưng bày trong dịp Tết Nguyên đán. Tuy nhiên để tạo ra một chậu hoa vạn thọ có hoa nở đúng dịp Tết Nguyên đán thì đòi hỏi phải có kỹ thuật trồng và chăm sóc khoa học theo từng bước tham khảo dưới đây. Kỹ thuật chọn giống và trồng hoa vạn thọ, chuẩn bị đất. Trồng hoa vạn thọ đòi hỏi đất gieo hạt phải tơi xốp, nhuyễn thoát nước nhanh và để dễ phát triển tốt, đất phải sạch để tránh gây bệnh cho cây con. Hỗn hợp đất gồm 3 phần, cho trấu phải xả nước nhiều lần để giảm độ mặn, đất cát hoặc đất gò mối hay sơ dừa và phân chùa ngủ. Hỗn hợp trên trộn theo tỷ lệ 10 giờ 4 phút 1 giây. Cây con. Dùng chậu nhựa giống kích thước khoảng 6 cm x 8 cm làm bầu cây, bầu được đặt cách mặt đất 20 đến 25 cm. Dàn đỡ bầu phải có kẽ hở để thoát nước tốt. Sau khi chuẩn bị bầu xong, cho gieo hạt vào bầu và tưới nước cho ẩm, sau 3 đến 5 ngày hạt sẽ nảy mầm hết, giai đoạn này cần che nắng cho cây con. Có thể dùng lưới đen để che nắng, hoặc lưới che nắng. Xem thêm, lưới che nắng lợi dần. Sau 5 ngày thì bắt đầu nhấc giàn che cho cây con phát triển, sáng nhấc giàn che ra đến 10 giờ đậy lại, sau 10 ngày thì nhấc giàn che hoàn toàn để cây phát triển tốt. Trong giai đoạn này chú ý khi tưới cần tưới nhẹ, hạt nước nhỏ tránh làm say sát cây con. Cách cấy cây hoa vạn thọ con ra chậu nhựa trồng vạn thọ. Sau 15 đến 17 ngày sau gieo thì cấy cây con ra chậu, đối với vạn thọ lùn thì chậu nhựa trồng có đường kính 20 đến 25 cm. Vạn thọ cao thì chậu nhựa trồng có đường kính 25 đến 30 cm, lưu ý. Chậu nhựa dùng để trồng vạn thọ phải có lỗ to vừa phải, không quá to để đất trồng tràn ra ngoài, cũng không quá nhỏ làm cho nước không thoát được. Đất trồng trong chậu nhựa được trộn như sau: 300 kg đất cát pha thịt, 300 kg phân chuồng hoái nhuyễn, 10 kg bánh dầu xay nhuyễn, tỷ lệ trên dùng cho 1.000 chậu nhựa trồng. Chú ý chậu nhựa chỉ vô đất khoảng 1/2 chiều cao, phần còn lại khi bón thúc sẽ đầy. Sau khi chuẩn bị chậu nhựa trồng xong, tiến hành trồng cây con vào, chú ý chỉ lấp đất tới cặp lá mầm và trồng vào buổi chiều mát. Trong 3 ngày đầu chỉ tưới phun sương trước khi trời nắng gắt để cây chịu đựng tốt. Sau đó tưới mỗi ngày 3 lần vào sáng sớm, tưới nhiều, 10 giờ sáng tưới lần 2 và 16 giờ chiều tưới lần 3, 2 lần sau tưới ít, vừa đủ. Nếu gặp trời mưa hoặc thấy nhiều nước cần phải xới xáo cho đất trong chậu nhựa thoáng và thoát nước nhanh. Kỹ thuật chăm sóc hoa vạn thọ. Bánh dầu rất tốt cho hoa vạn thọ nên được sử dụng trong suốt quá trình sinh trưởng của cây. Dùng một thùng nước 50 lít ngâm với 10 kg bánh dầu. Nên ngâm sớm trước lúc gieo trồng 10 ngày để phân hủy bánh dầu tốt. 10 ngày sau gieo nên tưới phân lần đầu, nồng độ tưới thấp hơn bình thường. Pha 400 lít nước với 5 lít nước bánh dầu và 200 g phân NPK 16 giờ 16 phút 8 giây tưới cho 1.000 chậu nhựa gieo vạn thọ. Sau đó cứ 10 ngày thì tưới phân một lần, những lần sau tăng lượng nước bánh dầu lên 6 lít. Bón phân. Bón thúc 10 ngày sau khi trồng ra chậu bón thúc lần đầu, tỷ lệ bón như sau: 100 kg cho trấu, 100 kg phân chuồng khô hoai cộng 10 kg bánh dầu nhuyễn. Sau đó cứ 7 ngày bón một lần, tổng cộng bón 4 lần cho vạn thọ đến ngày nở hoa. Ở lần bón 2,3 thì tăng lượng bánh dầu lên 11 đến 12 kg. Lần 4 thì bằng lần đầu. Cơi ngọn, khi cây được 35 ngày tuổi đã có 6 đến 7 cặp lá, đồng thời các chồi nách ở lá 1,2, 3 cũng vươn lên theo. Nên bấm đọt vào giai đoạn này để cây không vượt quá mức và giúp các chồi nách phát triển để tạo bông sau này sẽ đều mặt và đẹp. Chỉ nên chừa 5 đến 6 cặp chồi nách sẽ tốt hơn. Lưu ý là đối với vạn thọ cao bấm đọt trễ nhất là mùng 5 tháng 12 âm lịch và vạn thọ lùn là mùng 10 tháng 12 âm lịch. Khi cây được 45 ngày tuổi thì tất cả các ngọn đã có nụ, hãy tỉa bỏ tất cả các chồi nhỏ trong các nhánh, chỉ chừa một bông chính thì hoa mới lớn và đẹp. Ở giai đoạn hoa bắt đầu nở thì lượng phân bón và thuốc giảm, tránh để lạm phân và thuốc làm cho cây chết héo, hoa nở không lớn và không vun tròn. Kỹ thuật xử lý để hoa vạn thọ ra hoa đúng dịp Tết Nguyên đán, nếu hoa có khả năng nở sớm hơn dự định. Cần hãm tốc độ nở hoa bằng cách tưới thêm phân ure theo tỷ lệ 10 g 10 lít nước để tưới ngày 2 lần, sáng, chiều để kéo dài thời gian sinh trưởng của cây. Công việc này thực hiện lúc cây 50 ngày tuổi.
Nếu thấy hoa có khả năng nở muộn hơn dự định thì có thể xử lý bằng cách ngưng tưới nước 1 đến 2 ngày để cây có triệu chứng thiếu nước nặng. Khi lá vừa héo rũ thì nên tưới nước lại vừa đủ ướt đất trong chậu nhựa, những ngày tiếp theo tưới nước đậm pha với bánh dầu. 6 lít nước bánh dầu với 400 lít nước để cây chuyển sang sinh trưởng sinh thực, có thể sử dụng kali, KNO3 theo nồng độ khuyến cáo để kích thích ra hoa sớm. Phòng trừ sâu bệnh, ở hoa vạn thọ các loại bệnh thường gặp nhất là héo tươi do nấm, quăn đọt do bọ trĩ truyền virus. Bệnh thường xuất hiện khi độ ẩm quá cao, không cân đối dinh dưỡng, khi mưa lớn hoặc tưới mạnh gây say sát cho cây. Có thể phòng bằng các loại thuốc như Alieste, Zoza, Zaconi, Forzaci phòng trừ các bệnh do nấm gây hại, phòng bệnh do vi khuẩn. Trường hợp bị virus nên nhổ bỏ cây bệnh để tránh lây lan. Để có được những chậu hoa vạn thọ đẹp đón Tết cần phải để ý tới các loại sâu bệnh thường gặp. Bên cạnh đó, hoa vạn thọ cũng thường bị sâu vẽ bùa và sâu hằn lá gây hại. Để ngừa và trị sâu vẽ bùa, đề phòng và trị sâu hằn lá. Để hoa nở đẹp, đầy đặn và lâu tàn nên dùng thêm phân bón lá hữu cơ Superme phun định kỳ 10 ngày một lần để giúp cây sinh trưởng tốt và cho hoa đẹp. Cần đặc biệt chú ý trong kỹ thuật trồng và chăm sóc hoa vạn thọ đó là nên bố trí trồng ở những nơi thoáng mát, không bị bóng rợp. Cần theo dõi liên tục quá trình sinh trưởng của cây để kịp thời có biện pháp xử lý. Vào giai đoạn hoa bắt đầu ló ngòng, nên liên tục phun thuốc trừ sâu có mùi nặng pha loãng để xua đuổi bướm không đẻ trứng vào hoa gây hư hoa làm hoa không đẹp. Cần sử dụng thêm phân bón lá hữu cơ Superme để giúp cây sinh trưởng tốt, hoa nở đầy đặn, tươi đẹp và lâu tàn. Hoa vạn thọ là loại hoa thường được trồng để trang trí sân vườn, làm cây cảnh, phục vụ cúng lễ và trưng bày trong dịp Tết Nguyên đán. Những chậu hoa vạn thọ màu vàng rực rỡ sẽ giúp cho không gian ngày thêm trở nên bừng sáng, hoa còn mang ý nghĩa cầu mong sức khỏe, sự trường thọ và may mắn cho mọi người. Ngoài ra vạn thọ còn có tác dụng xua đuổi côn trùng có hại, dùng lá để chữa bệnh nấc cụt. Loài hoa này còn là nguồn nguyên liệu được sử dụng nhiều trong công nghiệp làm tinh dầu gọi là dầu hoa vạn thọ. Hoa vạn thọ là cây thân cỏ mọc đứng, phần nhánh thành bụi có cành nằm trải ra. Lá hoa vạn thọ là dạng lá kép lông chim lẻ một lần, các lá chét nhỏ có hình thuyền, nhọn ở đầu, mép lá có hình răng cưa. Lá mọc cách, ở mỗi nách lá sẽ có những nhánh phụ mọc ra, tán lá của hoa vạn thọ có mùi thơm như xạ và hăng. Hoa vạn thọ là loài hoa có hai màu nổi bật là màu vàng hay màu vàng cam, cây ra hoa vào mùa đông cho tới mùa hạ. Vạn thọ có thời gian giữ bông nở kéo dài khá lâu, ngay cả khi thân và lá đã tàn, khi hoa tàn sẽ để lộ những quả bế có 1 đến 2 vẩy ngắn. Trồng hoa vạn thọ trong chậu, hoa vạn thọ thường được gieo hạt trước từ 60 đến 70 ngày trước khi thu hoạch tùy theo giống. Có thể sử dụng chậu nhựa trồng cây màu đen hoặc chậu nhựa mềm vành cứng để vô hạt hoặc khi hoa vạn thọ lớn và ra hoa có thể trồng hoa vào chậu. Kích thước chậu nhựa trồng cây trồng vạn thọ. Thông thường kích thước chậu nhựa trồng vạn thọ tùy thuộc vào số lượng gốc vạn thọ trong một chậu. Chậu nhựa vành cứng có đường kính miệng 18 cm đến 20 cm thường được dùng để vô một gốc hoa vạn thọ. Chậu nhựa mềm đen DS3, 25x20 cm thường được vô 3 gốc vạn thọ. Chậu nhựa trồng vạn thọ được làm từ nhựa HDPE qua tuyển chọn kỹ lưỡng, cho độ bền từ 18 đến 24 tháng tùy đặc điểm khí hậu của từng vùng. Các bạn xem video thấy bổ ích hãy chia sẻ video này cho mọi người cùng xem. Và nhớ bấm nút đăng ký kênh để nhận video sớm nhất từ kênh. Xin chào và hẹn gặp lại quý video những video tiếp theo.